ok ta cái a thì má ăn lư lư ăn phải to máu phải to vì lại là gì it is fine there lư lư sẽ lư lư it is a fine day yeah tiếp it is sun raining what make it is sun raining what it is a fine day what make ok còn một tiếp ok còn một tiếp cái a này ok và cô mới anh khá object điện nó liên tiếp cái lá spell S H tiếp I N E ok đặt mưa còn nó sẽ sân cái thằng đấy yeah yeah thằng lư lư mới shine yeah shine ok chứ là đặt cho lấy cứ anh ấy cứ chứ shine đặc biệt đấy anh ấy chó cứ yeah shine ok chứ bộ thằng ấy chỉ với bộ thằng ấy ok chị hay kế po đừng lâu ăn ăn đây chừng lâu đặt sự tư ăn ăn đây ok lấy này mờ này anh ấy ăn ăn đây kìa mấy từ lửa anh ấy ăn ăn đây anh ấy ăn cái này là ăn ở trên mà môi ní ăn làm mấy môi ní ăn làm mấy và ăn đấy anh ấy ăn làm mấy ok lừ anh ấy ăn làm mấy lừ ok chắc anh ấy mong chỉ chơi anh ấy nè anh ấy tới chưa nè chắc ăn làm mấy nè ok chắc bột ăn máu ok chắc to shine nhá shine mà là chạp lư chắc lo khơi vẻ tất chạp lư á nè phê mới practice đó phê mới ngày một ngày chứ ngày nó mới tới khơi bị shine nó là shine đó chạp lư mà nó là shine giver đặt cho mê riêng còn thằng chân shine ok cho mơn mê riêng cái đặt làm mấy mê riêng đến
Đi cái mấy? Okay. The sun is shining. Shine, nó như anh nào shine. Shining. Bộ thằng này nó là sun is shining. Yeah, thế này nhé. Vì mơ đầu tiên này, the sun is shining mà là như thế. Nó shine nào này, nó bị bạch mà giòn giòn này. Nên bộ tác, the sun is shining mà này thá. Và tất là cũng chẳng lư. Đó. Hey, sao mà tiết? Okay. To eat. What not to eat? Đằng đấy. Yeah, nham. To eat. Chẳng bộ máu, bộ máu. To eat, bộ là nham. The woman is eating. Bộ là mấy? Yeah, one woman is eating. Okay. Vậy bộ thằng lại nó bộ thằng rem tên đấy. Ice. Tầm bất ice cream cái ăn thằng rem này đấy. Phần trái ice nó có ai bộ thằng rem cây ban này. Nhưng mới chứ cái tên nó có cung nhăn thằng rem. Cây này. One woman is eating an ice. Giờ như chạm nhưng hạt ấy bằng cái đặt ơn nơi tình bụng này. Hạt ấy bằng cái ơn. Lên bằng đấy. Hạt ấy chẳng bằng cái ice. Mình chỉ avoid, cái phải avoid nhé. Avoid. Singular. Yeah. Cái singular. Cà phê ơn. Anh ấy ơn ice. Anh ấy avoid. A man chẳng mà a man. Anh ấy a man nhé. A man là phải anh ấy an aeroplane này chẳng mà. An in này chẳng mà. An in này anh ấy tật mai như vậy. Nên hạt ấy bằng lạnh lắm thì prang ớt, lạnh lắm thì prang ớt. Yeah, A-I-O-U nó cái thằng. Yeah, anh ấy tại sao cái A-I-O-U nó cái hai cái này? Oke ya, klik barang ini. Ini anamet. Hah? Ini anamet. Consonant là vowel đó. Vowel, bộ mấy vowel? Singular mặt ai phải chứ nè. À vowel dân miền ai phải vowel. À miền A, E, I, O, U. Anh ấy phải tàu vowel. Vowel nó cứ sạch. Và P consonant chung chữ nè. Chung chữ nè miền kéo thì kéo phía đó từ ốc đôi chữ B, C, L, M nó chỉ consonant này chỉ chung chữ nè chứ. Cái pra ơn nó thì mục vowel. Tại sao vì nó về miền vowel á. Tại sao về miền sạch. Ở cái miền sạch cái pra ơn này hay anh ấy chuyên chỉ nghe cái pra ấy complete á nè. Ok, câu tiếp. Liên quan đi về đến tìm hả nó click đọc cái tìm vậy vậy. Đến lúc cái crowd. Câu tiếp. One woman is eating an ice. Chấm câu tiếp. Rồi chứ mà để á. Quạt bạc tay lâu rồi. Hả? Again. Train nào đây đây. À nó đây đi. Anh nó có problem này nó mới đi phi bay nhỉ. Chấm phải. À, cho trôi mơ mở cho trôi mơ. Nên một người biết trình nào. Cho hãy ăn nữa. Thôi nhá.
ai ta mày nè nào à mày anh đi sao đây kì ai viên là ấp viên là ném bạn trẻ hả nó cái anh ấy anh ấy anh ấy à à nó mày tiền hả đứng ăn chuột nè má anh ấy cứ ăn thá apa ni ăn mấy ok so anh ấy hả anh ấy ăn mấy anh ấy so mấy hạt chưa lâu rồi và mang tên qua đi lâu rồi anh này cho ba mặt này trâu mặt đẹp trâu lượn anh ấy sao đây gì ok hai anh ấy nói là gì ok đọc về thang ó ta chiếc sờ rồi anh ấy hay là bênนี้nó bị chấm từ nó chấm sờ đấy đọc về thang đi máu ta gì kì anh hả yeah bộ tầm mắt saucer Trang này kì cup and saucer Trang này kì Điên ông lấy ông chơi khai đi khoai chơi ông lấy Trang mũi trời anh ấy ăn làm mấy trời anh ấy ăn làm mấy còn nên điểm bạc muối ok trời cho ăn nó nó cái gì anh ấy cái hả ok có riêng ấy saucer chan thì nó phê qua chan thì nó phê nhé không đó vì mình phê tay vì mình phê mới là vì mình chan thì nó có mùi anh nói ngay saucer đó mơ nó ưu tiên mà nè phê mùi nè phê chan cái đặt anh biết không nghe này phê tay nó bị chan mùi thì còn nó là tập bột máu. There are some cups, sharper cups. There are some cups and saucers on the tables. We sẽ tạm biệt exercise với chữ plural này, some nó cái ai chữ plural này. Mình miên này cái. Tiếp là ai cái. Ok. Cut mà, cut saucer giờ check. Anh đã cut nó it. Cut rồi.
bán này hay sân tan